Chú
Chung vui ông bạn này có phải không? Vui bạn này mà không chút xíu 5 ly. Thì được rồi, yêu cầu chủ gia nếm. Được rồi. Gia uống ngát nữa mà. 5 ly á. Mỗi tờ duyên từ nay gắn bó
gian trong gan hạnh phúc đang tràn dâng, nồng nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng trong gan kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đâm chồi xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu ta xuống cát bóng mười giờ, bên chú rể lưng trần che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm uyên ương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ đây gắn bó trầu cao, đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu, vàng khó dẫm không sờn một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Đám cưới về trên đường quê, cô dâu đôi má hồng về nhà chồng, tung bay xa pháo rơi đầy. Dành về sau để
bên nhau cũng bởi mà đôi câu ở đá vàng. Ơi đôi ta cùng xây đắp tình thương chứ lâu dài, lâu dài. Bây giờ tiếp theo thì chúng tôi cũng xin mạn phép kính mời quý bác, quý bác trong thân tộc, quý chú, quý cậu, quý dượng, kính mời. Đúng ra thì tình phải là trước. Vâng, tiếp theo thì xóm dừng lỗ xóm thay phía thay mặt cho gia đình xin chúc cho hai cháu trăm năm hạnh phúc và có một ít quà. Cái quà thứ nhất là một cái món quà của một cái gì, một người xui ở Pháp, ở tỉnh Lyon của Pháp có gửi về, gửi về cho và một cái món quà của gia đình chú 96 ở thành phố. Xin một cái bữa ăn thật ngon và chúc sức khỏe. Xin được cho chồng con thôi. Rồi, bà có lời chúc mừng cho cô dâu chú rể đi bà. Rồi, cúi đầu cảm ơn bà. Lòng tin về các bà, vì vậy kính mời quý bà bác, bà thím, bà cô, bà dì, và kính mời quý bà dùng đồ ăn ruộng cho hai cháu hành lễ kính tổng. Rồi, dân ruộng mời cho bà lại, kính mời bà mẹ. Và tiếp theo chúng tôi cũng xin mạn phép kiến tộc cho giai cấp bác. Như vậy là chúng tôi xin kính mời quý bác gái trong thân tộc, bác xui gái, quý thím, cô, quý dì, quý mợ, kính thỉnh quý vị dùng đôi chung lạnh cho hai cháu thân tộc. Đến phần kiến tộc cho song thân của hai cháu. Đây cũng là một cái dịp mà hai cháu đền ơn đáp nghĩa trong sanh thành dưỡng dục mà quý vị đã tạo ra hai cháu. Nhân cái ngày lễ hôm khấu hôm nay,
xin trân trọng kính mời quý vị dùng một đôi ruộng để cho hai cháu đền ơn đáp nghĩa công thành thần. Rồi, đúng. Xin trân trọng kính mời. Uống nước nhớ làm con phải hiểu. Em ơi có nhớ năm xưa những ngày còn thơ không ai nuôi dưỡng. Công đức sinh tiếp theo chúng tôi xin trân trọng kính mời quý anh chị trong thanh tộc cũng như quý anh chị thanh hữu hãy bước vào trung đường để nhận đôi chung rượu cho hai em Bá Nhị và Kim Xuân nó hành lễ kiến tộc. Anh chị tiếp tục kính mời quý anh chị của anh làm cho anh biết tình nghèo trên sông bồng bềnh gieo neo quý nhau là tấm lòng son gian nan vẫn giữ vẹn tròn thủy chung đồng lòng tất cả biển đông đồng lòng tất cả biển đông đồng lòng tất cả biển đông đồng lòng tất cả biển đông. Em ơi hai vợ chồng mình nhớ thương nhau suốt đời nghe em. Bao năm chung sống thuận hòa bao năm tình nghĩa mặn mà đậm đà lửa hương dù đời một nắng hai sương dù đời một nắng hai sương có nhau ta có thiên đường tình yêu. Ông tơ bà nguyệt sẽ duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau. Cau trầu quả cưới đơn sơ thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung. Ngày vui hai họ gần xa chung cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi. Chung nhau nặng nghĩa phu thê chung nhau nồng ấm yêu thương. Ngày thanh
em đánh đen bao lâu. Hôm nay mùa cưới duyên trao để mình dâng cô bác cầu trầu. Cũng vui là cái như là cũng vui mà cạn ra là cờ không nữa.
Thôi giờ trước tiên con mời cậu hai thôi. Cậu hai lớn tuổi hơn. Cậu hai lớn tuổi hơn. Tính mày mời thứ 6 mày ra trước. Thôi đi là thứ 2. Tại vì thứ 6 này thứ 2. Thứ 2 lớn hơn. Vậy em, hôm nay cũng vui là cái này. Trong mơ ơi giấc mơ sao tuyệt vời, mừng đôi uyên ương đang bước trên con đường mới. Từ nay trong tim đã có nhau, trong đời buồn vui chia nhau, tình yêu còn mãi niềm tin bên nhau. Dẫu tát biên đông cùng cạn, hòa chung câu ca say đắm giai điệu hạnh phúc. Chào cô dâu xinh bên chú rể anh tài, cùng nhau chung vai đắp xây ngày mai. Chúc mừng hạnh phúc đôi tân lang tân gia nhân tuyệt vời. Chúc mừng hạnh phúc mong lứa đôi sống bên nhau dài lâu. Chúc mừng hạnh phúc như đôi chim câu thủy chung suốt đời. Chẳng chút tiếc nuối
tràn ngập dòng người hò reo, cười vui hân hoan ca hát nhây múa theo những điệu nhạc rộn ràng. Nhịp chân tung tăng ta sánh bước, hồi hè mang tình đùa chơi. Vàng tay trong tay ta ca hát, hay hát lên. Cười lên đi em không chút bối rối cùng mọi người vào cuộc vui. Đừng băn khoăn chi chăng chút tiếc nuối quên hết buồn phiền. Tôi được làm chú rể cha vô duyên ý thôi, tới dự đám cưới chứ. Đi đi. Ủa mà đám cưới này mình có quen không vậy? Người ta có mời mình không cả? Kệ, không mời cũng tới dự, trước lạ sao quen, chắp trước cái đã. Nghe xôn xao xôn trên làng bên, ôi vui ghê rước dâu miệt vườn kỳ màu son tươi.
qua tiếng ca ca. Đêm đêm của riêng chúng ta yêu đương và bao bao. Đêm yêu đương của riêng chúng mình. Em ơi, vui vui lên đi. Ta vui tròn đêm nay em và anh trong cùng say. Em ơi, vui lên đi. Đôi ta cùng say sưa vai kề vai. Chim quên lạc.